Hồ Quý Ly lên ngôi chưa được 1 năm liền học theo chế độ của nhà Trần, thoái vị nhường ngôi cho con trai là Hồ Hán Thương, còn mình là Thái Thượng Hoàng nhưng vẫn nắm quyền triều chính. Triều nhà Hồ chỉ tồn tại vẻn vẹn 7 năm thì diệt vong khi Hồ Hán Thương vừa kế vị, nhà Minh xuất binh đánh Vân Nam và các mạ làm phản ở biên giới, đòi hỏi nhà Hồ cung cấp lương thực, cùng nhiều lần tranh chấp đất đai, cộng thêm dã tâm đã muốn chiếm Việt Nam từ lâu nên đã nhân cơ hội xuất binh tiến đánh nước ta. Lần 1 thất bại, nhưng đến lần 2 vào năm 1407 đã đuổi theo cha con Hồ Quý Ly về Kỳ La, Kỳ Anh, Hà Tĩnh và bắt được họ. Nhà Hồ từ đó biến mất. Việt Nam lại một lần nữa rơi vào tay Trung Quốc, trở thành một phần của nhà Minh. Nhà Minh chiếm đóng Việt Nam chưa được bao lâu, từ năm 1407 đến năm 1413, những hậu nhân nhà Trần đã xây dựng lại chính quyền, Đại Việt sử ký gọi là nhà Hậu Trần, nhưng về sau vẫn bị triều Minh tiêu diệt. Năm 1418, gia tộc Lê Lợi tự xưng là Bình Định Vương, giấy binh khởi nghĩa chống lại quân Minh, sau nhiều năm chiến đấu khốc liệt đã đánh bại quân Minh. Năm 1427, nhà Minh chấp nhận nghị hòa lui binh nhưng lấy cớ phải lập con cháu nhà Trần làm vua. Thủ lĩnh nghĩa quân Lam Sơn là Lê Lợi đã lập Trần Cảo là một vị vua bù nhìn, trở thành An Nam Vương. Theo ghi chép trong Đại Việt sử ký, Trần Cảo làm vua nhưng trên thực tế không có quyền hành, toàn bộ đều do Lê Lợi quyết định. Sau 2 năm được phong làm An Nam Vương thì bị Lê Lợi xử lý, sau đó ông tự xưng vua, xây dựng nên nhà Hậu Lê. Nhà Hậu Lê thời kỳ đầu đạt được nhiều tiến bộ và phát triển thịnh vượng, đặc biệt có một vị vua vô cùng tài giỏi là Lê Thánh Tông. Sau khi lên ngôi, ông thực hiện nhiều cải cách gồm có các chức quan lại trong triều đình và địa phương, thi khoa cử, điều chỉnh lại đất đai, tô thuế, cải cách toàn bộ nền kinh tế. Thời kỳ của Thánh Tông, ông nhiều lần xuất chinh Bình Định, Chiêm Thành, Lào để mở rộng lãnh thổ. Kinh tế chính trị, văn hóa xã hội Việt Nam đạt cực thịnh, phát triển toàn diện mọi lĩnh vực. Nhưng đến đời thứ 8 của vua Lê Uy Mục và đời thứ 9 của vua Lê Tương Dực bắt đầu xảy ra loạn lạc. Lê Uy Mục bị Lê Tương Dực giết chết, còn bản thân sau này cũng bị các đại thần sát hại. Sau khi Lê Uy Mục chết, các đại thần chia phe tranh cãi về Tân Vương tương lai, dân chúng khắp nơi nổi dậy khởi nghĩa. Lúc này Tân Vương lên ngôi là vua Lê Chiêu Tông. Vua Lê Chiêu Tông thấy tình hình khắp nơi bạo loạn, liền gọi một vị tướng có tên là Mạc Đăng Dung về kinh để bình loạn. Mạc Đăng Dung một bên giúp Chiêu Tông dẹp loạn, ổn định thế sự, một bên tranh thủ khống chế triều đình. Về sau, vua Lê Chiêu Tông phát hiện ra mưu kế của Mạc Đăng Dung nên tìm cách loại bỏ, nhưng thất bại. Chiêu Tông bỏ chạy, em trai của Chiêu Tông là Lê Cung Hoàng kế vị. Vài năm sau, Mạc Đăng Dung bắt được Chiêu Tông và giết chết. Năm 1527, hắn ép vua Lê Cung Hoàng thái vị, tự mình xưng đế, xây dựng nên triều nhà Mạc. Lúc này, có vẻ như nhà Mạc đã nắm được quyền lực đất nước, nhưng nhà Mạc xoán ngôi vua khiến các thần dân trung thành với nhà Lê bất bình. Trong đó có cựu thần nhà Lê là Nguyễn Kim. Năm 1533, Nguyễn Kim tìm được con trai của vua Lê Chiêu Tông để đưa lên ngôi vị, gọi là Lê Trang Tông, tuyên bố khôi phục lại triều nhà Lê. Mặc dù là vua, nhưng Trang Tông không có bất cứ quyền hành gì, người nắm quyền đứng sau là Nguyễn Kim. Dưới sự trợ giúp của quân Nguyễn Kim, nhà Hậu Lê thu hồi lại được vùng Thanh Hóa, lúc này triều Mạc vẫn còn tồn tại. Cho nên sau này khu vực từ Thanh Hóa xuống phía Nam do triều Lê nắm quyền gọi là Nam Triều, còn phía Bắc do triều Mạc nắm quyền gọi là Bắc Triều. Giai đoạn này lịch sử gọi là Nam Bắc Triều. Sau khi nhà Mạc xoán ngôi nhà Lê, nhà Minh viện cớ quan lại triều Lê cầu cứu nên có ý định đưa quân sang Việt Nam hỗ trợ. Triều Mạc biết bản thân khó lòng kháng cự quân Minh, nên năm 1540, Mạc Đăng Dung đã tự trói mình quỳ gối, cúi đầu dâng tờ biểu đầu hàng trước quân Minh, nộp hết vàng bạc châu báu, sổ sách về đất đai, quân dân và quan chức cả nước. Triều Minh đổi tên An Nam Quốc thành An Nam Đô Thống Ty Sứ, Việt Nam từ quốc gia độc lập lại thành thuộc địa. Đô thống sứ họ Mạc được cai quản, điều khiển và phải triều cống. Lúc này nhà Mạc Bắc Việt Nam và nhà Hậu Lê Nam Việt Nam không ngừng giao tranh, hai bên đều muốn tiêu diệt đối phương để nắm quyền thống trị. Nguyễn Kim kiểm soát toàn bộ chính trị, quân đội nhà Hậu Lê. Ông có một người con rể tên là Trịnh Kiểm, là một người rất tài giỏi. Năm 1545, Nguyễn Kim bị triều Mạc ám sát, Trịnh Kiểm lên thay thế, nắm toàn bộ quyền hành của nhà Hậu Lê. Về sau hai bên không ngừng tranh đấu. Đến năm 1592, con trai là Trịnh Tùng xuất quân bắc phạt, giành lại Đông Đô, Hà Nội ngày nay từ tay nhà Mạc, giết chết vua Mạc lúc bấy giờ là Mảng Mậu Hợp. Nhà Hậu Lê chuyển về Đông Đô, nhà Mạc bị diệt vong, tàn dư của nhà Mạc chạy về Cao Bằng cố thủ. Nhà Hậu Lê cũng cho quân lên tiêu diệt nhưng thất bại. Lúc này nhà Minh ra mặt yêu cầu cho nhà Mạc vùng Cao Bằng để sinh sống, nhưng mười mấy năm sau, nhà Trịnh vẫn cho quân lên thu hồi lại Cao Bằng. Đó là chuyện về sau, còn chuyện lúc này, Trịnh Tùng mặc dù tiêu diệt được nhà Mạc nhưng vẫn chỉ là thần tướng, vua thực sự vẫn là họ Lê, mặc dù chỉ trên danh nghĩa.
Mọi việc trong triều đều do Trịnh Tùng quyết định xử lý, nhưng vẫn không soán ngôi vì nhiều lý do. Không muốn nhà mình viện cớ đánh quân ta, thấy cục trong nước chưa ổn định. Vì vậy về sau họ Trịnh đều tôn họ Lê làm vua, còn mình tự xưng chúa, nên mới có câu vua Lê chúa Trịnh. Lại nói lúc Nguyễn Kim chết, quyền lực chuyển cho con rể Trịnh Kiểm, nhưng Nguyễn Kim cũng có con trai đảm nhận chức vụ quan trọng trong triều đình. Vì tranh giành quyền lực, Trịnh Kiểm đã giết chết người con trưởng là Nguyễn Uông, con thứ hai là Nguyễn Hoàng rất sợ Trịnh Kiểm nên đã tự xin rút lui khỏi triều đình, đi trấn thủ Thuận Hóa. Trịnh Kiểm liền đồng ý, coi như trừ được một mối họa. Nguyễn Hoàng đã lợi dụng được toàn quyền quản lý vùng Thuận Hóa, xây dựng nền móng vững chắc cho họ Nguyễn. Về sau họ Nguyễn vẫn trung thành với nhà hậu Lê. Từ năm 1593 đến năm 1600, Nguyễn Hoàng giúp Trịnh Tùng thảo phạt dư đảng còn lại của nhà Mạc. Dù vậy, Trịnh Tùng vẫn rất đề phòng Nguyễn Hoàng. Bản thân Nguyễn Hoàng cũng biết, ở cạnh Trịnh Tùng cũng vô cùng nguy hiểm, không biết lúc nào sẽ bị giết chết. Nhưng vì Trịnh Tùng luôn để ý đề phòng nên Nguyễn Hoàng chưa thể rời đi được. Về sau Trịnh Tùng thấy mình lập được nhiều công trạng, bắt đầu huênh hoang tự mãn khiến một số quan tướng không phục, giấy bình chống lại. Nguyễn Hoàng mượn cơ hội lấy cớ giúp Trịnh Tùng trừng phạt đám loạn đản này, trở về cứ địa của mình tại Thuận Hóa, khống chế khu vực phía Nam. Lúc hậu Lê được nhà Trịnh giúp đỡ trừ bỏ triều nhà Mạc, tưởng rằng khi Nam Bắc đã thống nhất là một thì nhà Trịnh và nhà Nguyễn sẽ mỗi bên xưng bá một phương. Nhiều năm sau, hai bên đã xảy ra 7 lần giao tranh nhưng thế lực ngang bằng. Cuối cùng hai bên quyết định vạch ra ranh giới, mỗi người quản lý trên một địa bàn. Chính vào thời gian hai bên giao tranh, Đại Minh diệt vong, Triều Thanh ra đời. Nhà Trịnh và Triều Thanh thiết lập mối quan hệ triều cống. Năm 1660, hai bên bắt đầu trao đổi sứ giả. Nhà Trịnh phái sứ sang cống nạp cho nhà Thanh gọi vua Lê là An Nam Quốc Vương, hai nước chung sống trong hòa bình. Còn lại ở phía Nam, nhà Nguyễn tiếp tục phát triển độc lập. Họ mở rộng lãnh thổ ra khắp nơi, chiếm đóng nhiều khu vực. Đối với mối quan hệ với Triều Thanh, vào năm 1702, nhà Nguyễn phái sứ sang nhà Thanh nhưng bị từ chối. Đến cuối thế kỷ 18, quyền lực triều nhà Nguyễn bị quan lại nắm quyền, cơ nghiệp nhà Nguyễn tháo trào, tô thuế tăng cao, lại thêm tham quan, hoành hành bạo ngược, khiến cho nạn dân khu vực phía Nam khởi nghĩa liên miên. Năm 1771, có ba anh em sinh ra tại đất Tây Sơn là Nguyễn Nhạc, Nguyễn Lữ và Nguyễn Huệ đã thống lĩnh dân chúng khởi nghĩa. Ba anh em mặc dù họ Nguyễn nhưng không có quan hệ huyết thống nào với họ Nguyễn đang cai trị phương Nam. Họ lật đổ chế độ thống trị của nhà Nguyễn do Nguyễn Hoàng lập ra, quân đội mở rộng liên tục, sau đó tiêu diệt chính quyền họ Trịnh và nhà hậu Lê ở phía Bắc Việt Nam, kết thúc hơn 200 năm chính quyền hỗn loạn chia cắt Nam Bắc, bắt đầu từ thời nhà Mạc, xây dựng nền chính quyền nhà Tây Sơn.